chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những một ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngắm từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Bệnh nhân cấp cứu chuyển viện đến chị Oanh. Chị không thể ra nếu không có sự phân công của sếp. Anh Tạo. Tôi là bác sĩ trong phòng mổ. Tôi không sao hiểu nổi các người nữa. Chỉ vì giữ miếng với nhau mà bệnh nhân đến, không ai chịu ra giải quyết. Theo lý thuyết lương tâm cao cả của em, khi bệnh nhân đến, bác sĩ ra đón đã đi nửa đường rồi. Còn đứng lại cãi lộn về tinh thần trách nhiệm, sẽ có lỗi nhiều nhất. Chí lý. Nói giỡn vậy thôi, chứ ra đó em sẽ thấy không cô chợ vẫn đông, cô đi lấy chồng thì chợ vẫn vui. Ở đây lâu dám thành khùng quá. Mong rằng chị tin tôi là nhà chuyên môn thuần túy 100%. Còn tôi mong cậu sẽ sớm nhận ra, không bao giờ có khoảng chân không cho những người theo chủ nghĩa chuyên môn thuần túy. Chúng ta chờ xem. Ủa, em tưởng... Cô tưởng không đời nào tôi, một phó chủ nhiệm khoa không phải phiền trực lại có mặt đón bệnh nhân cấp cứu chứ gì. Dạ. Đơn giản vì tôi biết bác sĩ Oanh sẽ không ra. Bệnh nhân là cán bộ nhà nước, sao không có sổ bảo hiểm? Người nhà ông ta đang về nhà lấy, sẽ mang lại sau. Cô Vân, cô làm thủ tục tiếp nhận đi. Dạ. Cô bảo bác sĩ Thanh có bệnh nhân mới, cần ý kiến tham khảo của chủ nhiệm khoa. Dạ. Cô Hòa giúp giùm tôi. Cô báo bác sĩ Tạo, bác sĩ Oanh qua gấp. Nhận bệnh nhân. Thưa, thủ tục giao nhận đã xong. Cảm ơn nhiều, chào bác Không sĩ. có chi. Chuẩn bị thực hiện các xét nghiệm để mổ. Dạ. Tôi đề nghị anh giao ca này cho bác sĩ Oanh. Tại sao không phải là anh? Tôi muốn tạo điều kiện cho bác sĩ Oanh tiếp cận với những ca mổ kiểu này. Bác sĩ Oanh chuẩn bị mổ. Dạ. Chúc thành công. Có phải anh muốn dằn mặt tôi không? Tôi vừa được thầy Thanh dạy cho một bài học.
Người bác sĩ giỏi không chỉ biết bệnh nhân bệnh gì, chữa trị thế nào, mà cần phải biết bệnh nhân đó là ai. Tôi xin chỉnh lại. Người bác sĩ giỏi không chỉ biết đồng nghiệp của mình trình độ thế nào để công tác, mà còn phải biết người đó là ai. Tôi phân công cho cô ca mổ này đơn giản chỉ để cô biết rõ tôi là ai thôi. Chúc cô thành công. Chúc các bạn thành công. Như vậy là thế nào? Chị Oanh được tin cậy hay bị trừng phạt? Trong ngành y, tin cậy cũng giống như trừng phạt. Mẫu bệnh nhân có thẻ bảo hiểm nên ông Hùng buông. Khẩn trương cho ca mổ đi. Theo em, chị nên xét nghiệm lại tất cả các kết quả cho chắc ăn. Chị hiểu bác sĩ Hùng hơn em. Sẽ không có chuyện gì như em lo xa đâu. Em phụ ca này cho chị. Dạ. Tào à, bệnh nhân này có vấn đề về tim. Cậu lưu ý khi gây mê giùm. Cậu giao ca mổ này cho bác sĩ Oanh là rất tốt. Qua việc này, bản thân cô ấy và anh em trong khoa sẽ hiểu cậu không hề định kiến khi giao việc. Thật tình, em cũng đánh giá cao bác sĩ Oanh. Về chuyên môn nhận xét đó là đúng. Còn những mặt khác nên nói thế nào? Có thể nói gọn lại là khôn ngoan cũng thể đàn bà. Nếu cô ta được giao trọng trách, cũng sẽ là một giám đốc đàn bà như bà Kim Loan. Em kính phục thầy ở chỗ nhận xét ai, thầy chỉ nói một câu là như đinh đóng hồng tâm bản chất người đó. Thưa thầy, em về. Đại thành công. Mỗi người đánh giá việc anh đẩy cây cho bác sĩ Oanh một cách. Không ai biết mục đích chính chỉ là để sớm về với em. Tại sao khi chiếu X-quang không có? Có cần báo bác sĩ Thanh và bác sĩ Hùng không? Tôi nghĩ khối u dị tật đó không ảnh hưởng gì. Tôi cũng nghĩ như vậy. Nhưng nó nằm ngoài chẩn đoán. Mình nhìn nhận chủ quan, sau này có chuyện gì rất mệt. Chị Hoa, mời bác sĩ Thanh lại giùm tôi. Phải có ý kiến của chủ nhiệm khoa. Thưa, bác sĩ Thanh đã đi họp ở sở. Vậy thì mời bác sĩ Hùng nói đến gấp giùm tôi. Dạ. À, chị Bình, bác sĩ Oanh mời bác sĩ Hùng qua phòng mổ gấp vì bệnh nhân có khối u ngoài chẩn đoán. Anh có biết tại sao em mê anh không? Không. Tại anh có vẻ ngoài lạnh lùng, rất đàn ông, rất ấn tượng. Hồi còn con gái, đang đi học, em đã thích mẫu con trai kiểu này. Ban đầu, em chỉ muốn gây thiện cảm với anh để giúp ba em. Khi ba em được cứu sống, em nhìn anh sáng chói như một anh hùng. Em muốn dâng hiến ngay cả đời em cho anh, bất chấp mọi giá. Thế là em đã lăn xả và em đã chiến thắng. Anh thừa nhận là đã thua quá nhanh. Vì sao? Vì em là người đàn bà có sức khiêu gợi tội lỗi. Không phải. Vì người đàn ông càng lạnh lùng kiêu hãnh, trái tim càng hay bị nhầm lẫn giữa chiến thắng và khuất phục.
Có chuyện gì thế? Lần sau, trước khi ra mở cửa, anh nhớ nhờ người ta lau mặt đi. Bác sĩ Oanh mời anh qua phòng mổ. Có ý kiến vì gan bệnh nhân có khối u ngoài chẩn đoán. Cảm ơn. Tôi sẽ qua ngay. Mặt như thế này mà em không nhắc anh. Cho em xin lỗi. Đang lúc ai ngờ có người quậy ngang đâu mà để ý. Chứ lại em cũng thích khiêu khích, để chúng mình công khai ra. Bây giờ em hãy tạm rút đi. Anh phải qua phòng mổ. Chắc chắn Thi Oanh nó chơi trả đũa anh. Nhưng không sang không được. Nghề bác sĩ của anh thấy mệt quá. Bao giờ chúng mình công khai chính thức. Anh chỉ việc ở nhà ăn và chơi, em đảm bảo lo hết. Đi ngang cưng. Tạm biệt. Bác sĩ làm em hết hồn. Chị biết thừa, tôi chỉ là y tá thôi. Còn tôi biết chị là con điếm, không hơn không kém. Để coi mèo nào cắn miễu nào. Ý của chị thế nào? Tôi nghĩ chỉ nên dẫn lưu túi mật, giải áp sinh thiết khối u. Nếu cắt bỏ có sao không? Để chuẩn bị bệnh nhân kỹ, mổ phiên tốt hơn. Đồng ý. Nhưng phải ghi nhận tất cả những tình tiết này vào biên bản mổ. Có cần tôi ở đây nữa không? Cảm ơn anh. Chào các bạn. Biết rồi còn gọi sếp đến. Đúng là bà Oanh muốn chơi ông Hùng. Alo, bệnh viện Tương Lai nghe đây. Chị Kiều đó à? Chị có biết ai gọi không? Đang giờ làm việc, tôi rất bận. Ai gọi nói đàng hoàng, không tôi có máy đó. Ôi, ở nhà chị của em nhất mực dịu dàng đáng yêu làm sao. Đúng là không khí toàn mùi thuốc của bệnh viện làm méo mó đức hạnh của chị em rồi. Em, hoa của chị đây. Trời ơi, tưởng ai. Cho chị xin lỗi nha. Nghề của chị là dâu trăm ngàn họ, mà lại là dâu tảo hôn, dâu cưỡng hôn. Ngày nào cũng phải hầu hạ, chăm bố mẹ chồng, anh và em chồng tùm lum. Không phát khùng không được. Bỏ qua cho chị ngang. Có chuyện gì vậy cưng? Nhớ chị, gọi chút cho đỡ nhớ cũng không được hay sao? Quỷ sứ đâu? Sao tự dưng lại dở cái trò bi ôm ra vậy? Tôi đang vui. Không đùa với cô được một chút hay sao? Đùa hay thật cũng phải có lúc chứ. Từ trước tới nay có bao giờ anh đùa như vậy đâu. Cho qua đi. Cô đến đây có việc gì? Đầu óc anh để đâu vậy? Không phải anh nói với Hoa gọi điện cho em sang bàn chuyện mở phòng mạch sao?
Đúng là tôi đãng trí. Có lẽ tại vừa qua quá căng thẳng trong ca mổ gan với bác sĩ Oanh. Vụ phòng mạch vừa nảy sinh chuyện mới. Tiện gặp cô Hoa, tôi có nhờ cổ gọi điện thoại cho cô. Chuyện xấu hay chuyện tốt? Vừa tốt vừa xấu. Việc lựa chọn lực lượng kế thừa không chỉ là chỉ thị kiên quyết của lãnh đạo thành phố, của sở, mà còn của bộ, của chính phủ. Mong các anh chị hiểu thấu đáo chỉ thị này, rồi về triển khai và báo cáo cho đúng thời hạn. Anh Thanh có ý kiến gì không? Tôi chỉ có ý kiến lần sau những cuộc họp tương tự, nói rộng hơn, những cuộc họp không dính tới chuyên môn, xin đừng mời tôi. Công việc của tôi ở bệnh viện rất nhiều. Hơn nữa, đã từ lâu tôi không để tâm đến những chuyện ngoài chuyên môn. Đó là do anh khiêm tốn đó thôi. Quá nửa số bác sĩ trong bệnh viện này là học trò do chính tay anh đào tạo. Không lẽ anh không để ý đến ai có khả năng đến đâu? Lãnh đạo bộ chúng tôi vẫn lấy làm tiếc. Giữa lúc ngành đang rất thiếu cán bộ lãnh đạo giỏi, anh Thanh một mực không chịu nhận trọng trách, dù đã nhiều lần chúng tôi đã đề cử. Mong anh thông cảm. Không chỉ cuộc họp này, mà nhiều vấn đề ngoài chuyên môn nữa, bộ và đương nhiên cả sở vẫn cần tham khảo ý kiến của anh. Bác sĩ Thanh khuyên tôi không nên mở phòng mạch tư vì... Nghe cái sĩ dởm thủ cựu ấy, chỉ có một đói dài. Cả thành phố này, phòng mạch tư của bác sĩ bệnh viện nhà nước thi nhau mọc như nấm. Cái giấy phép bao nhiêu người cầu trời không được, mình đang có trong tay. Giờ bỏ hay sao? Cô bình tĩnh đã nào. Tôi kể tình cảnh là để cùng nhau tìm cách đối phó, chứ đâu phải bằng lui mà cô vội chồm chồm lên. Bác sĩ Thanh vừa là thầy vừa là sếp. Mình còn làm trong bệnh viện ngày nào, phải biết tôn trọng ông ta ngày đó. Vụ mở phòng mạch tư là từ tôi trước, nhưng tôi phải nói với ông ta là tôi bị sức ép của cô. Không sao, cứ đời sống sướng lên. Bao nhiêu trách nhiệm tai tiếng, em xung phong chịu hết cho anh. Tôi nói với ông Thanh, cái khó của vụ rút lui phòng mạch tư là ở cô. Chứ ngay từ đầu tôi đã không mặn mà. Vì tránh tiếng ở bệnh viện đành phải nói thế. Ông Thanh nói sẽ gặp cô để thuyết phục. Cô phải liệu nói sao cho thật khéo léo mềm mỏng, nhưng tinh thần cơ bản vẫn là không rút lui. Tưởng chuyện gì, chuyện đó quá dễ với em. Chị của em tới chưa? Em gọi cô ta tới làm gì? Cứ để mặc em. Chào bà chị. Của chị đây. Gì thế này? Một bộ đầm model mới nhất. Chị xem bộ này có được không? Anh Thanh có biết bác sĩ Hùng có giấy phép mở phòng mạch tư chưa? Tôi mới biết và đã khuyên anh ta nên bỏ ý định đó đi. Vì sao? Tôi nói thẳng với anh ta, tương lai của một bác sĩ giỏi không phải ở chỗ ngồi đếm tiền lẻ của bệnh nhân. Ý kiến anh Đông ra sao? Theo tôi, khi nhà nước cho phép nên coi đây là chuyện bình thường. Tôi có ý nghĩ khác anh Thanh. Anh Thanh à, tôi cũng không phản đối. Tôi ủng hộ tất cả các bác sĩ trong bệnh viện nếu như họ có nhu cầu. Bác sĩ Hùng tôi cũng không phản đối, vì rõ ràng về luật không cấm. Sở dĩ tôi nêu chuyện này vì anh Hùng đang có nhiều tai tiếng. Chị muốn nhắc lại vụ bệnh nhân nha. Không chỉ vụ này, một phòng mạch tư với một người tính cách như anh ta, từ nay anh cần để ý đến công việc của anh ta ở bệnh viện hơn. Có phải vậy không anh Đông? Tôi nghĩ có lẽ anh Thanh hiểu bác sĩ Hùng hơn chúng ta, nên đã lường tới điều đó. Với tôi, bên ngoài bệnh viện thuộc tự do cá nhân. Còn trong bệnh viện, với các bác sĩ giỏi như Hùng,
Tôi tin anh ta luôn ý thức hoàn thành tốt nhiệm vụ. Anh cũng như chị Loan không nên lấy định kiến để đánh giá bác sĩ Hùng. Huyết áp tụt, nhịp tim rối loạn. Có rách tĩnh mạch không? Khối u chèn vào ống mạch chuột làm tắc mật. Khối u dính quá nên khi bóc tách bị rách tĩnh mạch. Bệnh nhân ổn rồi. Chị Oanh giỏi thiệt. Chúc mừng chị. Em lo cho chị quá. Cảm ơn Dân. Cảm ơn Tạo. Tôi chỉ làm đúng chức trách chuyên môn. Dưới cả mức tập sự. Xin chúc mừng. Chúc mừng các bạn. Em vẫn không hiểu tại sao mọi chuyện hoàn toàn trong tầm tay. Chị Oanh lại phải hỏi ý kiến anh Hùng để cho mất thế đi. Khi nào hết tập sự em sẽ hiểu. Chị Oanh, chị B để lại bức thư này rồi trốn viện. Còn thằng bé thì sao? Chị ta bỏ luôn con. Kính gửi các ông bà bác sĩ. Tôi là người có tội với bệnh viện. Hai mẹ con tôi không may bị nạn, được các bác sĩ cứu chữa tận tình. Mẹ con tôi mang ơn nhiều, lẽ ra phải đền đáp công ơn, nhưng do hoàn cảnh quá nghèo khổ, công an lại không tìm ra người lái xe gây tai nạn, bắt họ bồi thường. Mẹ con tôi không sao có tiền viện phí. Tôi nghèo quá bị chồng bỏ, một nách nuôi 4 con. Giờ một đứa tàn tật càng khiến gánh nặng số phận nặng thêm. Nhiều đêm khóc thầm thấy mình không sao kham nổi. Tôi đành mắc tội với các bác sĩ và bệnh viện. Số tiền thuốc của mẹ con tôi xin cho tôi nợ lại. Tôi thề có ông trời, sau này làm có tiền tôi sẽ quay lại thanh toán. Còn thằng bé, sau khi được chữa khỏi, xin bệnh viện gửi giùm cháu vào nơi nuôi trẻ khuyết tật. Làm mẹ phải đứt ruột bỏ con mà đi, thật có tội với trời. Nhưng tôi không còn con đường nào khác. Xin các bác sĩ tha tội cho tôi. Người đàn bà tội lỗi vô danh. Một lần nữa xin cảm ơn các bác sĩ và mong được tha tội. Má ơi, có đầu khóc. Mẹ tới ơi, sao má bỏ con đi? Xin mọi người ai về chỗ nấy để cháu nó bình tĩnh lại. Dạ. Dạ. Má ơi. Đầu đuôi câu chuyện ra sao, con nín khóc kể cho cô nghe. Con lấy cuốn Doraemon ra đọc, thấy tờ giấy này. Má ơi, sao má bỏ con đi? Con thương yêu của má. Dì Tư vào nói em Lan con bệnh, dì đưa em con vào bệnh viện rồi tìm má báo tin. Con hãy thương mà tha tội cho má. Má khổ quá đi. Má đã viết thư nhờ các bác sĩ bệnh viện chăm sóc cho đến khi con khỏi. Lúc đó má có tiền sẽ quay lại đón con sau. Thương má nghe con, má của con. Nhà con ở đâu? Nhà con trước ở Quảng, rồi lên Pleiku. Ba bỏ má con, má dắt tụi con đi tìm. Toàn ở ngoài hè không mà. Má nói khi nào tìm được ba mới có nhà. Dì con ở đâu? Dì ruột hả?
dì Tư có 2 đứa con, không biết ở đâu. Có lúc á thì ở Lè Hà, có lúc ở ga Bình Triệu. Con có chắc má và các em còn ở đó không? Con chắc mà. Má nói phải ở một chỗ để khi nhắn người ba về không bị lạc. Cô cũng tin là má và các em con vẫn ở Bình Triệu. Bây giờ con cứ ở đây, yên tâm chữa cho khỏi cái chân. Rồi cô sẽ đi tìm má và các em về đây cho con. Nghe không? Tuần này đói quá. Ông Hùng bất mãn, toàn đẩy cho bà quanh mổ, làm chúng mình hết ăn theo. Tôi cứ áy náy mãi. Hôm cấp cứu ông Thủ, lúc ở trên xe, không biết là tôi có nhìn nhầm cô qua bỏ tiền vào túi bác sĩ Oanh không? Nếu có thì đó là lần duy nhất. Chứ trước đó và sau này tôi thấy bác sĩ Oanh nhất định không lấy tiền bồi dưỡng của bệnh nhân. Lương bác sĩ được bao nhiêu? Không ăn thêm, lấy gì mà sống? Tôi biết thừa, bà không muốn chia cho ai, nên bà ăn kín thôi. Con ba Tàu kìa, lại đến quấy rầy gì không biết. Lần ra viện vừa rồi, bác sĩ Thanh bị giám đốc la vì giảm 50% viện phí, hơn 6 triệu bạc, không theo chế độ nào cho ông ta. Nhưng hoàn cảnh ông ta nghèo thật. Chào hai cô. Chào ông ba. Lại đến tìm bác sĩ Thanh phải không? Thưa cô, hôm nay tôi đến khám theo giấy hẹn, nhưng cô muốn gặp mặt bác sĩ ân nhân. Tái khám hả? Thì vào kia xếp giấy ngồi đợi. Còn chuyện tình cảm riêng hả? Bác sĩ Thanh không tiếp bất cứ ai đâu. Ông bà đưa giấy đây, tôi xếp cho. Dạ. Mời ông bà theo tôi. Dạ, chào cô. Em rất tức anh Tạo. Em luôn biết thân biết phận mình là bác sĩ thực tập, nhưng anh ấy kỳ thị quá đáng. Đừng đùng đùng nổi giận lên nữa. Em cứ làm việc của em. Khi nào rảnh sang nhà chị chơi, hai chị em mình tâm sự. Đàn ông kiêu hãnh, có khi do thừa tự đắc, cũng có khi thiếu tự tin. Chị em mình cùng giải phẫu xem Tạo thuộc hạng người nào. Đừng vội buồn như vậy. Em không buồn, nhưng tức dễ sợ. Chào chú anh. Chào bác sĩ. Chào ông. Đã tới ngày tái khám rồi à? Dạ. Các em cứ làm trước, chị sẽ tới sau. Tình hình sức khỏe của ông thế nào? Có thấy đau lại không? Cảm ơn cô. Không thấy bị đau lại lần nào. Sức khỏe tôi nghĩ cứ như thế này bồi dưỡng dần sẽ tốt thôi. Ông đã liên lạc được với gia đình bên Mỹ chưa? Vẫn chưa cô à. Bác sĩ Thành có dặn khi nào ông đến tái khám đưa ông đến gặp bác sĩ. Mời ông và bà theo tôi. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Vị trí xã hội em không có kilo nào hết, nhưng em không thiếu tiền. Em hứa sẽ tìm mặt bằng ngon lành, giá thuê phải chăng, mọi trang trí nội thất thiết bị, anh chị lo đến đâu thì lo, thiếu bao nhiêu em bao hết. Cô nhiệt tình vậy, anh chị vô cùng cảm động. Nhưng làm như vậy, anh chị lạm dụng lòng tốt của cô quá. Nếu chị ngại, coi như em cho chị vay không lấy lời. Vẫn còn áy náy, chị viết tờ giấy nợ. Nhưng nói trước, nếu hai người ăn nên làm ra, em cũng có phần đó nha. Em nói vậy thì chị nghe cũng được. Ý anh thế nào? Tùy hai chị em cô tính toán với nhau à. Tôi có bệnh nhân thì khám, không có bệnh nhân thì ngủ, như làm thuê cho hai bà chủ vậy. Có điều nếu chế độ lương trả như ở bệnh viện thì tôi cũng nghĩ đó nha. Người đâu mà khôn, chỉ chừa toàn chỗ dạy cho người khác, phải không chị? Dẹp hết các thứ đi. Có người soi mói đâm rách việc. Chờ một chút. Em quên chưa nói với anh. Y tá Bình biết em ở trong phòng với anh, đã nói em là con điếm.
sớm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh, bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.